Chào các bạn, tôi là Sang. Đã bao giờ bạn đứng trước một cây cổ thụ khổng lồ và tự hỏi nó đã ở đó bao lâu chưa? Có những sinh vật đã lặng lẽ chứng kiến sự thăng trầm của lịch sử nhân loại qua hàng nghìn năm. Những cây cổ thụ không chỉ là cây, mà là kho báu ký ức của thời gian, kết nối quá khứ với hiện tại. Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá những cây cổ thụ vĩ đại nhất hành tinh, lắng nghe câu chuyện và bí mật mà chúng gìn giữ qua thiên niên kỷ. Hãy bắt đầu hành trình khám phá những nhân chứng sống vĩ đại của thời gian này nhé. Hành trình bắt đầu tại Bodh Gaya, Ấn Độ, nơi cây bồ đề trở thành biểu tượng bất diệt của trí tuệ và sự khai sáng. Dưới bóng cây này, Thái tử Tadatta đã đặt giác ngộ, trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Cây bồ đề ngày nay là hậu duệ của cây gốc, được chiết từ nhánh màng sang Sri Lanka hơn 2.000 năm trước. Jaya Sri Maha Bodhi ở Sri Lanka là cây cổ thụ có lịch sử lâu đời nhất được ghi nhận, và từ đó, cây bồ đề tại Bodh Gaya được tái sinh. Sự tiếp nối này không chỉ là sức sống mãnh liệt, mà còn là biểu tượng cho sự trường tồn của giáo pháp nhà Phật. Đứng dưới bóng cây, ta cảm nhận được sự thanh thản, như thể không gian nơi đây vẫn lưu giữ dấu ấn của khoảnh khắc giác ngộ vĩ đại. Chiếc lá bồ đề hình trái tim trở thành biểu tượng quen thuộc, nhắc nhở về lòng từ bi và trí tuệ. Cây bồ đề không chỉ là thực thể sinh học, mà còn là điểm tựa tinh thần, minh chứng cho mối liên kết giữa thiên nhiên và tâm linh. Bộ rễ vững chãi của cây như giáo lý Phật giáo, nuôi dưỡng và che chở cho hàng triệu người. Tán lá rộng lớn của cây bồ đề là nơi mọi người tìm thấy sự hòa hợp và bình yên. Sự trường tồn của cây qua bao biến cố là câu chuyện cảm hứng về sự bất tử, về tinh thần và di sản vượt thời gian. Cây bồ đề ở Bodh Gaya là biểu tượng của trí tuệ, nhân chứng lịch sử và nguồn cảm hứng tâm linh vô tận. Tiếp theo chúng ta đến đảo Crete, Hy Lạp, nơi có cây olive ở làng Anovouves, một nhân chứng sống hơn 3.000 năm tuổi. Sau 3 thiên niên kỷ, cây vẫn đâm chồi nảy lộc, cho ra những trái olive quý giá. Thân cây săn sùi, uốn lượn như tác phẩm điêu khắc của thời gian, kể lại câu chuyện về nền văn minh Minoan, Athens, Sparta và sự ra đời của triết học, dân chủ. Trong văn hóa Hy Lạp, cây olive là biểu tượng của hòa bình, thịnh vượng và chiến thắng, món quà của nữ thần Athena cho thành Athens. Vòng nguyệt quế từ cành olive là phần thưởng cao quý nhất cho các nhà vô địch Olympic cổ đại. Người dân làng Voves vẫn thu hoạch quả từ cây để làm dầu olive thượng hạng, kết nối quá khứ với hiện tại. Bảo tàng Olive Voves bên cạnh cây tôn vinh giá trị lịch sử và văn hóa của cây olive. Dưới bóng cây, có thể những triết gia từng tranh luận, những người nông dân nghỉ ngơi, trẻ em chơi đùa qua bao thế hệ. Thân cây rồng nhưng nhánh vẫn vươn mạnh mẽ, dạy chúng ta về sự thích nghi và phục hồi. Mỗi mùa xuân, cây lại đâm chồi, mỗi mùa thu, trái olive là món quà quá khứ gửi tặng hiện tại. Cây olive Voves là di sản sống, cầu nối các thế hệ, mang trí tuệ tổ tiên và cảm hứng cho tương lai. Di sản không chỉ nằm trong công trình kiến trúc, mà còn trong những sinh vật sống như cây olive này. Đây là báu vật sống của nền văn minh Địa Trung Hải. Đến Nam Phi, chúng ta gặp cây thiên tuế wood, Encephalatus woodi, một trong những loài thực vật hiếm nhất và cô đơn nhất thế giới. Cây gốc duy nhất phát hiện năm 1895 là cá thể Đức không thể tự sinh sản trong tự nhiên. Tất cả cây thiên tuế wood ngày nay đều là bản sao vô tính từ cây gốc đó. Đây là câu chuyện về sự sống sót, cô độc và nỗ lực bảo tồn một loài cây trên bờ tuyệt chủng. Thiên tuế là hóa thạch sống, tồn tại từ thời khủng long, mang thông tin di truyền từ kỷ nguyên xa xưa. Nếu không có sự can thiệp của nhà thực vật học John Medley Wood, loài cây này có thể đã biến mất vĩnh viễn. Sự cô độc của cây là bi kịch tự nhiên, cá thể đực không có cây cái để duy trì nòi giống. Các nhà khoa học vẫn nỗ lực tìm kiếm cây cái và nghiên cứu lại tạo để cứu loài cây này khỏi tuyệt chủng di truyền. Cây thiên tuế wood là biểu tượng của sức chịu đựng, tồn tại qua thời kỳ thuộc địa, apartheid và sự ra đời của Nam Phi dân chủ. Đứng trước cây, ta đối diện với câu chuyện mất mát và hy vọng, mất mát về tự nhiên, hy vọng vào khoa học và lòng nhân ái. Những chiếc lá cung cáp như áo giáp, giúp cây trồng trọi khí hậu khắc nghiệt, là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Câu chuyện về cây thiên tuế wood là lời cảnh tỉnh về nguy cơ tuyệt chủng và trách nhiệm bảo vệ đa dạng sinh học. Bảo vệ cây thiên tuế wood là bảo vệ một mảnh ghép độc đáo trong bức tranh sinh học của hành tinh. Chúng ta đến dãy núi Trang, California, Mỹ.
Nơi đây, cây thông Bristol Cone Methuselah đã sống hơn 4.800 năm, lâu đời hơn cả kim tự tháp Giza. Methuselah xoắn ở độ cao trên 3.000 mét, nơi khí hậu khắc nghiệt lại chính là bí quyết trường thọ. Cây phát triển cực chậm, lớp gỗ đặc và nhiều nhựa giúp trồng sâu bệnh, mực rửa. Để bảo vệ Methuselah, vị trí chính xác của nó được giữ bí mật. Du khách có thể đi bộ trong rừng Methuselah, nhưng không ai biết cây nào là Methuselah thực sự. Thân cây bị gió bào mòn, chỉ còn dại vợ hẹp vận chuyển nước. Phần lớn trông như đã chết, nhưng một phần nhỏ vẫn sống kiên cường. Mỗi vòng cây là kho lưu trữ dữ liệu khí hậu hàng nghìn năm, giúp các nhà khoa học tái tạo lịch sử trái đất. Methuselah đã chứng kiến bao biến động của nhân loại, tất cả chỉ là một phần nhỏ trong đời nó. Methuselah là biểu tượng tối thượng của sự trường tồn, đó là bài học về khiêm tốn và sức mạnh tiềm ẩn của tự nhiên. Hành trình về Tân Trào, Tuyên Quang, nơi cây đa Tân Trào gắn liền với thời khắc trọng đại của dân tộc. Dưới bóng cây đa này, Đại tướng Võ Nguyên Giáp phát lệnh tổng khởi nghĩa năm 1945, mở ra trang sử mới cho đất nước. Cây đa Tân Trào không lâu đời nhất, nhưng là biểu tượng lịch sử, tinh thần quật khởi và lòng yêu nước. Cụm cây gồm đa ông và đa bà. Dù đa ông đã gãy đổ, đa bà vẫn sừng sững, trối non bên cạnh như truyền thống tiếp nối. Tán lá sum xuê như vòng tay mẹ Tổ quốc che cho những người con ưu tú. Đứng dưới bóng cây, ta nghe tiếng vọng lịch sử, lợi thế quyết tử cho Tổ quốc. Cây đa là trung tâm di tích, nơi Bác Hồ và các lãnh đạo từng sống, làm việc. Cây đa Tân Trào là bài học lịch sử sống động, khơi dậy lòng yêu nước cho thế hệ trẻ. Cây đa Tân Trào, minh chứng cho ý chí Việt Nam, sức mạnh từ lòng dân và tương lai tươi sáng. Hành trình khám phá những cây cổ thụ vĩ đại đã khép lại. Mỗi cây là một câu chuyện độc nhất, là thư viện sống, bảo tàng lịch sử của hành tinh. Chúng là cầu nối giữa chúng ta với tổ tiên, lịch sử và bản chất sự sống. Bảo vệ những cây cổ thụ là trách nhiệm của tất cả chúng ta, bảo vệ lịch sử, di sản văn hóa và tâm linh nhân loại. Hãy cùng nhau trân trọng, hành động để những nhân chứng sống vĩ đại này tiếp tục sừng sững cùng thời gian.